lên 4 đèn luôn. Đó, vậy là ok. Mình qua cái sạc USB này, Type-C này thì nó cũng lên 4 đèn nha mọi người. Vậy là cái sạc này là sạc ok nè, không bị đứt dây, đúng chỉ là 4 dây của nó này mọi người. Đó, ok. Hi, mình xin chào tất cả mọi người nha. Mình rất vui và hân hoan chào đón mọi người đến với kênh YouTube khoái mò 81 của mình nha mọi người. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người một cái về cái đo cái dây sạc pin nè mọi người. Thông thường á, đôi khi mọi người xài cái cáp sạc nha, USB nè, mình không biết cái nào nó 2 dây hay là có 4 dây, cái dây tín hiệu, dây cáp đó. Và đôi khi mình sạc pin á, mà sạc mãi nó không đầy, và nhiều lúc lắm lúc á, mình sạc vô cắm nó không vô pin, mình lắc qua lắc lại nó mới sạc pin. Vậy làm sao mình đã biết cái cáp sạc của mình là 2 dây hay 4 dây? Làm như thế nào biết cái cáp sạc mình còn sống và sạc tốt nha mọi người? Nó có nhiều khi á, nó có bị đứt cái dây ở trong á, mình đâu có biết đâu, mình sạc hoài nó không có lên, nó không có đầy pin. Để làm cách nào thì hôm nay mình sẽ chia sẻ mọi người cái cách xác định được cái dây sạc này nó bị sống, nó bị đứt hay không, và nó 2 dây hay 4 dây mọi người, để mình xác định cái cáp sạc của mình tốt hơn, để mình sạc pin cho nó chuẩn chỉ nha mọi người. Rồi mình sẽ giới thiệu cho mọi người cái bước đầu tiên. Đây mình có 2 cây giáp sạc một bên, và mình có chuẩn bị cho mình 4 cái bóng đèn. Ở đây mình dùng 2 cái bóng đèn màu đỏ. Hai bóng đèn màu đỏ. Và 2 cái bóng đèn màu xanh lá để mình tượng trưng cho 4 dây nha mọi người. Đó. Thì để mình và một cái chân sạc Type-C hay là chân sạc micro USB nha mọi người. Và cái USB thì thông thường mình tận dụng mình lấy cái này trong mấy cái sạc dự phòng rồi á, mạch sạc nó bị hư á mọi người. Đây mình có làm sẵn rồi, mình tháo ra, mình sẽ mình sẽ làm 2 cái. Và mọi người chuẩn bị cho mình một cái con điện trở 220 ohm. Nó có 220 ohm là nó là đỏ nâu nha mọi người. Đó. Và một viên pin 18650 và một cái khay đựng pin 18650 nha mọi người. Đây mình có sơ đồ đây, chủ yếu mình chia sẻ cho mọi người cái sơ đồ để mọi người biết mọi người làm nha mọi người. Đó, đây ở đây mình đính chính cho mọi người lại cái sơ đồ nha mọi người chụp hình lại nha mọi người. Đây cái sơ đồ của mình, đây là cái mạch sạc USB đó. Mọi người đấu cái chân âm của bóng đèn á là đấu chung lại với nhau cho nó tiếp này nè, đó, cho nó chập chung lại nhau hết luôn. Còn cái chân dương của bóng đèn á, thì chân dương của bóng đèn á thì mình cho vô từng cái chân của USB nha mọi người. Đó, vô từng cái chân đây nè, không có đấu chập nha mọi người. Thì 4 cái bóng đèn này là chập chung lại nè, 4 cái đầu giảm là chập chung lại, còn 4 cái đầu dương á thì nó sẽ tương ứng đi vô 4 cái đầu của USB. Đó, 4 cái đầu này USB đi ra, thì mỗi cái là mình nhận một cái bóng đèn vô một cái chân của USB, để là mình kiểm tra những sợi cáp đó mọi người. Cái nào ví dụ như sợi cáp nào là hai sợi thì nó sẽ sáng 2 đèn, 4 sợi á, sạc điện thoại nó sẽ sáng 4 đèn. Còn cái nào bị đứt nó sẽ mất, nó không lên đèn, thì nó qua đây âm của pin, và đây chân dương của pin, và đi qua chỗ micro USB. Là 4 cái chân này á, là mình cho nó chập lại luôn nha mọi người. Đó, mình đấu chập lại luôn. Đó. Còn trên đây là không chập nha,
Trên đây vô 4 chân, mỗi chân của chân dương của bóng đèn á, thì ra riêng, chân âm ra riêng, còn dưới đây là tập trung lại hết luôn. Đó, như đây nè, tập trung lại hết luôn, tập trung lại, mình đi ra mình nói vô cái chân dương của bóng đèn thôi. Đó, để vô dương bóng đèn. Khi mình để nhận biết á, cái chân dương của bóng đèn á, ví dụ như cái bóng đèn nào á mà mới á thì cái chân dài á là sẽ chân dương, chân ngắn là chân âm. Còn mà cái bóng đèn nào bị cắt rồi á mọi người, thì mình cách nhận biết là nó có hai cái tim, thì mình nhìn vô cái tim là ở trong bự nhất á là chân âm, còn cái tim nhỏ nhất là chân dương. Cứ thế là mình gắn như thôi. Mình để ý cái tim nhỏ nhất là chân dương, cái tim bự là chân âm, còn mà bóng đèn nguyên là cái chân dài á là chân dương, chân ngắn là chân âm. Thế nha mọi người, mọi người chụp hình lại mọi người. Rồi mình bắt đầu làm nha. Đầu tiên mình để xác định chân nào là chân dương, chân nào là chân âm. Thì đối với cái led mới á thì cái chân mà dài nhất á là chân dương nha mọi người. Đây, chân ngắn là chân âm. Còn nếu mà cái led nào bị cắt cục rồi đó thì mình sẽ nhìn ở trong cái lồng của nó có hai cái đốm ở trong. Cái đốm nào là bự nhất á, là chân là âm, còn là một cái đốm nhỏ ở trong á là dương nha mọi người. Mọi người nên nhớ nha, nếu mà nó để nguyên chân vậy đó thì chân dài là chân dương, chân ngắn là chân âm. Còn cái led mình đã cắt rồi á thì mình nhìn ở trong hai cái thanh ở trong á, cái cục nào to nhất ở trong á, cái đốm nào to nhất là chân âm, còn đốm nhỏ nhất là chân dương nha mọi người, nên nhớ nha. Vậy là mình đã hàng xong nha mọi người. Đây mình đã bắn keo mình gá vô hết nè mọi người. Đó, hai cái. Đây là một đầu micro USB và đầu Type-C. Mỗi đầu là mình dùng con điện trở là 220 ohm nha mọi người. Nối vô cái chân, giá chân vào đây. Nó đúng sơ đồ mọi người coi là sơ đồ nha. Đây, dương, âm, nó một sợi dây vô pin. Còn ở đây hàng chung lại hết luôn, ra một con điện trở ở đây. Đây, ok. Bây giờ mình bắt đầu thử nha mọi người. Giây phút tĩnh lặng bắt đầu nha.
Rồi dương dương âm âm. Ok, hy vọng là sáng nha mọi người. Cái bóng này của mình nó mờ quá nên mình gắn bóng đỏ khác cho nó sáng hơn, tại bóng đỏ làm mờ cái bóng này nha mọi người. Đây, mình nhớ đấu tập trung 4 bóng này lại, cái đầu âm lại nhau, còn 4 chân cái đầu dương á thì mình đi vô mỗi chân của USB nha. Đây mình có một cái sạc, đây là sạc pin, mình cắm vô. Đó, thì mọi người thấy không, nó chỉ có lên 2 đèn à, thì ra là cái này là dây sạc cho sạc pin thôi nha mọi người, nó có chức năng sạc pin, nó không sạc điện thoại được nha mọi người. Thế mình biết là cái này là mình sạc điện thoại là không có được, tại điện thoại thường thường nó có 4 giây. Đây, mình cho mọi người xem, thường thường điện thoại nó có 4 giây. Đó. Đây là micro USB luôn nè mọi người, mình lấy từ cái sạc điện thoại ra nè. Đó, mọi người thấy không, nó lên 4 cái đèn đỏ, đây là 2 chân sạc, là 2 cái dây tín hiệu. Đó, thì đây là mình phân biệt cho cái nào là 4 giây, cái nào 2 giây. Còn đây mình có một cái sạc Type-C nè mọi người, thì mình thích làm cái nào cũng được, Type-C hay là micro USB cũng được. Đây là mình làm 2 cái để mình kiểm tra 2 cái của mình luôn. Đó, rồi cái này nó lên có 3 đèn thôi, vậy là cái này nó bị đứt 1 giây rồi. Đứt 1 giây rồi mọi người thấy không, lên có 3 đèn nè, 1 2 3. Vậy là cái dây này là dây Type-C là đứt 1 giây này mọi người. Mình có một cái dây Type-C khác để mình kiểm tra coi cái này nó bao nhiêu mấy giây. Ồ, cái này nó lên có 2 giây thôi, vậy là cái này nó chỉ có 2 sợi thôi, sợi sạc pin thôi mọi người. 3 sợi, đúng rồi, nó bị lỏng rồi, nó chỉ chập chờn mọi người ơi, là cái dây của nó bị chập chờn, người thấy không. Đó, đụng nó lên pin nè. Đó. Đó, cũng 3 sợi luôn. Đó, và mình có một cái sợi dây Type-C micro USB này mọi người, cắm vô. Đó, hàng gì nó lên có 1 đèn à, hàng gì cái dây này mình cắm sạc nó không vô sạc nè mọi người. Đó, bây giờ mình kiểm tra nó lên cái 1 đèn à, hàng gì mình cắm không lên pin, nó không có nhận pin được, nó không lên đèn, thì ra nó bị đứt 1 giây nha mọi người. Đó, thường là mấy cái sạc pin này mua về trong mấy cái máy thiết bị rồi Bluetooth hay gì đó là có 2 giây à, mình cắm vô mình không thấy nó nhận pin, không thấy sạc báo sạc gì đó, thì ra là nó bị đứt 1 giây, chỉ còn 1 giây thôi. Đó, đó, bây giờ là mình thấy lên không. Đó, đó, mọi người thấy không. Đó, hàng gì nó chập chờn nè mọi người thấy không, lắc qua lắc lại nó mới lên nè, tắt nè. Thì cái này nó có mấy vấn đề nha mọi người, hàng gì mình sạc hoài nó không lên gì đó, vậy là hư, cho nó qua một bên. Dây sạc này cái sạc 3 đầu đa năng nha mọi người, sạc nhanh cũng được luôn. Thì mình sẽ thử cho mọi người xem từng cái nó bao nhiêu giây. Cái này là chức năng sạc điện thoại nha mọi người. Đó, nó lên 4 đèn luôn. Đó, vậy là ok. Mình qua cái sạc USB này, Type-C này, thì nó cũng lên 4 đèn nha mọi người. Vậy là cái sạc này là sạc ok nè, không bị đứt dây, đúng chỉ là 4 giây của nó này mọi người. Đó, ok.
Nó có nhiều cái, nhiều khi mọi người sạc á, mọi người kiểm tra đó nó bị sụt xịt á, là do cái chân sạc, cái chân dây của nó bị hư nha. Mình sạc pin hoài không có lên. Nó rất là cần thiết cho anh em chế cháo nha mọi người, cho mình nhất là những người anh em mình có nhiều cái sạc nào mình xác định cái dây sạc nào nó bị đứt, hay là dây sạc nào nó hai sợi, dây sạc là 3 sợi, dây là 4 sợi đó, thì mình sẽ kiểm tra được rất đơn giản qua cái sơ đồ này thôi. Mọi người nhìn vô là mọi người sẽ biết làm thôi mọi người, rất là ok nha mọi người. Thì mình làm video này mình chia sẻ cho những anh em chế cháo là thứ nhất, là những và mọi người cần xác định được cái dây sạc của mình bị đứt hay hư, hay là 2 dây hay 4 dây, để mình biết mình xác định cái dây sạc của mình là dây nào sạc điện thoại, dây nào sạc cái sạc pin nha mọi người. Mình xin dừng video tại đây. Mọi người xem video hay hữu ích hãy cho mình một like, một chia sẻ, một đăng ký kênh để mình có động lực làm video nhiều hơn mọi người. Bye bye, chào tạm biệt mọi người.